Xin được kính chào toàn thể quý anh chị và các bạn. Quay trở lại với anh chị và các bạn trong cái buổi chiều ngày hôm nay. Xin được giới thiệu tới anh chị và các bạn một cái mẫu Chevrolet Cruze sản xuất năm 2017 là TZ, một cái phiên bản cao cấp nhất của dòng Cruze với các trang thiết bị hiện đại như đèn lỗ start top, cửa sổ trời sang trọng, khóa thông minh, gương cụt xòe, còn phải nâng kính phần gương kính chỉnh điện toàn bộ bằng điện và rất là nhiều các trang thiết bị hiện đại như và an toàn như túi khí, phanh ABS, cảm biến sau xe, và sử dụng đèn bi rất là siêu sáng, cái đèn bi siêu sáng và giải đèn LED rất là đẹp. Nếu mà anh chị và các bạn đi thời tiết ban đêm nhìn với cái mẫu xe này, về cái hệ thống đèn của chiếc xe nó rất là đẹp. Đấy, trước tiên là anh chị và các bạn nhìn này, nó một cái giải đèn LED này rất là đẹp và sử dụng hệ thống đèn bi nhé. Chỉ những cái dòng xe cao cấp và những xe đời cao thì mới sử dụng cái hệ thống đèn bi này, một cái dòng đèn rất là siêu sáng. Thì với cái form dáng của dòng Cruze thì phải nói là rất là đẹp. Nếu thật sự phải nói là cái dòng Cruze là một cái dòng xe mà có cái form dáng thực sự là rất là đẹp. Và cái form này nó sử dụng rất nhiều năm nhé, sử dụng rất là nhiều năm và 2017 nó vẫn sử dụng đến thời điểm bây giờ. Nó sử dụng cái dòng này nó sử dụng từ đời 2010 nhưng bây giờ 2017 vẫn sử dụng form này, và nó thật sự là một cái form rất là bắt mắt và được yêu thích tại thời điểm xe hiện nay. Thì với cái dòng xe này nó sử dụng máy động cơ xăng 1.8. Riêng Cruze dòng NTZ thì nó sử dụng máy động cơ 1.8, một cái phiên bản cao cấp với nhiều trang thiết bị hiện đại. Và với cửa tiền trên 400 triệu là anh chị và các bạn có thể sở hữu mẫu xe này. Với 425 triệu đồng cho anh chị và các bạn sở hữu chiếc Cruze 2017 NTZ, một mẫu xe sang trọng và hiện đại với hệ thống an toàn, rất là an toàn anh chị và các bạn nhé. Đấy, anh chị và các bạn nhìn này, riêng về form dáng của chiếc xe này không có điểm gì để chê cả. Một cái mẫu xe phải nói là cái form rất là đẹp. Cái mẫu xe này thì rất là phù hợp cho anh chị và các bạn khi mua về gia đình sử dụng, và sẽ sử dụng được một cái mẫu xe tiện nghi với hệ thống 4 cửa khóa thông minh này. Riêng cái cửa này đây bấm này, đấy, tự đóng vào nhé, đấy, mở ra này, đấy, rất là thông minh. 4 cửa đều có nhé. Dòng này thì xi nhan tích hợp trên gương này, đấy, rất là thuận tiện cho mình khi chuyển làn xe. Còn đăng kiểm thì vẫn là tháng 12. Hiện tại thì 4 quả lốp là vẫn là nguyên bản, đấy, đi theo xe nhé. Riêng 4 quả lốp này vẫn còn đi theo xe. Đấy, riêng xe này mới chạy được có hơn 2 vạn, hơn 3 vạn, hơn 2 vạn. Đấy, riêng 4 quả lốp này chưa thay. Còn khoanh ABS thì nó sử dụng đến 4 bánh, cực kỳ an toàn cho anh chị và các bạn khi sử dụng này. Là dàn đúc rất là cứng. Mẫu xe này tên tư nhân nên là việc ra tên rất là nhanh. Đây còn đè gầm bệ đấy. Gầm bệ cực kỳ là chắc. Về bên trong nội thất của chiếc xe thì nó còn rất là đẹp. Nếu nói nội thất này rất đẹp và cái phần thiết kế của pin nhìn rất là sang trọng. Đấy, với những cái hệ thống với những cái viền lốc này, ốp này, đấy, dọc theo cái cụm số này, nhìn rất là sang trọng. Màn hình cam lùi đầy đủ, rất là nhiều tiện nghi anh chị và các bạn. Vô lăng gẩy số nhé, vô lăng tích hợp và có gẩy số. Cửa sổ trời sang trọng, quá nhiều rồi. Xe đến thời điểm bây giờ là cam kết nhé. Đến thời điểm bây giờ xin cam kết tới anh chị và các bạn là xe đến hoàn toàn là không có đâm va tai nạn gì cả. Và những con ốc vẫn còn chưa ra này, anh chị và các bạn nhìn nhé. Những con ốc vẫn còn chưa ra.
hay những cái phần keo chỉ nó còn nguyên bản nhá, nguyên xịn theo xe này, chưa hề mất phần nào chiếc keo chỉ nào cả. Kể cả ghế sau này rất là đẹp. Nhưng bản cao cấp thì nó lại sử dụng cái hệ thống nội thất cũng cao cấp, rất là mềm mại. Nhưng cái hệ thống da rất là mềm. Có cả cái giá để cốc này, rất là thuận tiện cho hàng ghế sau. Cột keo là chuẩn hết. Nó sử dụng hệ thống 8 loa nhé, 8 loa, nghe rất là sướng. Nếu mà hệ thống loa trong xe này nghe rất là sướng. Về bên lái này thì anh chị và các bạn cũng thể kiểm tra cùng em này. Đấy. Tất cả hệ thống đây, những cái ốc cửa nó còn chưa ra này. Đấy, hay những cái cột kèo nó chuẩn như này. Cột kèo nó chuẩn như. Nếu mà anh chị và các bạn hợp với tông màu trắng này thì mua về xe này, mua về đi rất là đẹp. Cái màu trắng là màu khá là nổi. Còn về với cái cốp xe thì nó điều khiển bằng điện. Và trên tay em đã cầm cái chìa điều khiển đây. Đó, nó mở bằng điện. Thì trước tiên là anh chị và các bạn nhìn này, nó có cảm biến sau xe rất là an toàn khi anh chị và các bạn khi lùi xe nhé, rất là an toàn. Đấy, và nó đã có mắt đèn cam lùi này, rất là thuận tiện khi chuyển làn xe, khi lùi xe. Và hiện tại xe mang tên tư nhân của Hải Dương nhé. Cái này thì cái gốc của cái chiếc xe này nó là biển của Hà Nội, nên là nếu anh chị và các bạn ở thủ đô Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh thì sang tên sẽ không bị mất. Nếu anh chị và các bạn trong thủ đô Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh lưu ý giúp em nhé, thì mình mua cái mẫu xe gốc Hà Nội này sẽ bớt được cái phí sang tên đổi biển rất là nhiều. Đấy. Xe rất đẹp cực kỳ luôn. Đấy, rất là đẹp luôn. Cốp sơ cua đầy đủ theo xe này. Và cái cốp này anh chị và các bạn nhìn này. Đấy, nó còn sáng đẹp này mà. Đấy, không có một dấu hiệu đâm va nào. Đấy, nếu anh chị và các bạn muốn xem trực tiếp cái mẫu Cruze 2017 này thì đến tại cửa hàng bên em nằm trên đường 388 thị xã Kinh Môn, Hải Dương để trực tiếp xem cái mẫu xe này anh chị và các bạn nhé. Mẫu xe rất đẹp luôn. Và hoàn toàn là nguyên bản và zin đét luôn, chưa một cái vấn đề gì cả, kể từ hệ thống máy zin đét. Tất cả trang thiết bị đều hoạt động tốt đến thời điểm bây giờ. Xe mới chạy được có 2,4 vạn nhé anh chị các bạn nhé. Ở đây này anh chị các bạn nhìn này. Còn đèn lổ start top thì anh chị các bạn có thể nhìn thấy này. Em sẽ để luôn cho anh chị các bạn xem. Cái đèn nổ start top này nó rất là thông minh. Mình không cần phải điều chìa khóa, chỉ cần chìa khóa đi theo mình là để lỗ được. Còn xe hoàn toàn là không hiển thị một cái lỗi nào. Đấy, không hiển thị một lỗi nhỏ nào anh chị các bạn nhìn nhé. Dòng Cruze này thì nó có điểm mạnh của nó là đi rất là đầm xe. Riêng cái dòng xe này nó ngồi rất là đầm. Về cái trọng lượng của chiếc xe thì nó là 1,8 tấn, hơn 1,8 tấn tí. Thì nó sử dụng máy động cơ xăng 1.8, nó kéo cái động cơ cái khối lượng đi là rất là hợp lý. Và với cái động cơ thì nó tất nhiên là mức tiêu hao xăng của nó mà cao hơn một chút, nhưng mà đổi lại mình đi cái xe nó rất là đầm và chắc chắn. Ngồi trên Cruze thì đảm bảo anh chị và các bạn là trải nghiệm trên chiếc Cruze nó sướng hơn nhiều so với ngồi trên Vios hoặc là một số dòng xe khác. Và nó cũng được sử dụng rất là nhiều các trang thiết bị hiện đại như là vô lăng tích hợp này, có cả gảy số nhé, điều khiển âm thanh này, kết nối cuộc gọi này, túi khí thì an toàn rồi. Rồi đây, gương cụp xòe này, anh chị các bạn nhìn nhé, gương cụp xòe này. Rồi gạt mưa này, tất cả đều hoạt động tốt này.
hay tổng thành nâng hạ kính này, bằng điện này. Đấy. Còn bộ bằng điện, màn hình. Riêng được cái cabin của dòng NTZ này thì rất là đẹp đây anh chị bạn nhìn này. Đây cũng là một cái cabin. Nhìn chiếc xe này rất là sang trọng, với cái ốp lốc rất là sang trọng luôn. Chống điều hòa. Rồi, còn cái cửa sổ trời này thì cực kỳ sang trọng này. Riêng anh chị bạn nhìn nữa, ra vào rất là mượt và trơn tru. Ok rồi. Tất cả đều rất là đẹp, từ những cái nội thất này, tổng thành chiếc xe không có điểm gì để chê cả. Tiếp theo em mời anh chị và các bạn cùng em đi kiểm tra cái động cơ của chiếc xe. Đấy, động cơ ngồi rất là êm, và trong xe gần như là không nghe tiếng động cơ luôn. Còn vâng, bây giờ xin mời anh chị và các bạn cùng em đi kiểm tra cái động cơ của chiếc Cruze này. Thật sự phải nói là máy rất là êm. Mặc dù nó sử dụng máy động cơ xăng 1.8 nhưng mà nghe gian đây rồi mà em vẫn chưa nghe tiếng máy. Đây, bật lắp capo lên rồi anh mới nghe tiếng máy này. Và cái điểm đầu tiên rất là dễ nhận thấy là một chiếc xe đi ít thì từ cái tấm chắn của cái ống xả này nó sáng như thế này mà. Dòng Cruze rất là dễ phát hiện khi một chiếc xe đi ít thì nhiều. Thấy ở cái tấm chắn ống xả này, nếu nó còn sáng như này cũng tỏ một chiếc xe đi rất là ít. Nếu mà nó chuyển sang màu vàng là biết ngay là một chiếc xe nó đi giờ nhiều rồi. Còn nó sử dụng cái động cơ Eco, cái động cơ khá là tiết kiệm xăng. Máy đến thời điểm bây giờ là còn zin nhé, zin đét luôn anh chị các bạn này. Máy rất là êm, khô ráo và sạch sẽ này, không có một dấu rậu lần ra là. Hoàn toàn cái khoang động cơ là nguyên bản luôn, không có một cái hiện tượng đâm va tai nạn nào cho anh chị các bạn nhìn nhé. Đấy, nếu anh chị và các bạn muốn xem trực tiếp cái mẫu xe này thì thấy được cái chất lượng của chiếc xe rất là tốt. Vâng, em đã quay xong chiếc Cruze NTZ sản xuất 2017, trang bị số tự động, một cái phiên bản cao cấp nhất của cái dòng Cruze. Và hiện tại thì bên em đang chào bán với giá là 425 triệu đồng. Nếu anh chị và các bạn có nhu cầu với mẫu xe này, một mẫu xe rất là đẹp, sang trọng, sử dụng rất là nhiều trang thiết bị hiện đại, thì anh liên hệ trực tiếp vào số máy của em theo cái số điện thoại 0355 880 336. Em chào ô tô cũ Hải Dương sở hữu mẫu xe này. Và xin cảm ơn anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi video clip của em trong buổi chiều ngày hôm nay. Anh chị và các bạn đừng quên đăng ký kênh cũng như chuông thông báo để luôn nhận được cái mẫu xe mới nhất mà bên em sẽ quay giới thiệu tới anh chị và các bạn hàng ngày nhé. Xin kính chào tạm biệt, hẹn gặp lại anh chị và các bạn ở video clip tiếp theo.